Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, nghe theo gợi ý của hỗn độn thành chủ, La Phong quyết định dâng tặng thú thần truyền thừa lệnh cho sư phụ Chân Diện Vương. Chỉ một ngày sau, nam chính của chúng ta cũng liền nhận được thú thần truyền thừa lệnh của riêng mình. Hắn lập tức hội ngộ cùng Chân Diện Vương tại Nguyên Thủy Bí Cảnh để đi đến vùng đất truyền thừa. Hai thầy trò sử dụng thần quốc truyền tống của nô bộc để rút ngắn khoảng cách, sau đó chuyển sang phi thuyền hình thoi cấp chí bảo của Chân Diện Vương, đạt tốc độ kinh hoàng lên tới hơn 90 lần vận tốc ánh sáng. Trong suốt 4 tháng di chuyển trong ám vũ trụ, La Phong không lãng phí thời gian mà tập trung tu luyện cửu kiếp bí điển trong thể nội thế giới. Nhờ mảnh kim loại thứ 3, gen của kim giác cự thú tăng vọt lên mức nghịch thiên, gấp 480 lần nhân loại. Khi kết hợp với huyết lạc lực, sức mạnh cơ sở đã vượt trên 1000 lần, sánh ngang với những sinh mạng đặc thù hiếm có nhất vũ trụ. Rất nhanh, phi thuyền dừng lại giữa những luồng hắc toàn phong khổng lồ. Khi đang loay hoay tìm kiếm tọa độ vùng đất truyền thừa, không gian xung quanh La Phong và Chân Diện Vương đột ngột vặn vẹo thành một vòng xoáy, cưỡng ép truyền tống họ đến một vùng không gian đẹp tới động lòng người. Tại đây, một vị tôn giả phi thương tộc với khải giáp tím bốc lửa đột ngột xuất hiện đầy uy áp. Vị này lạnh lùng quát: "Ta là tiếp dẫn giả của tổ thần giáo, nhân loại, xuất thú thần truyền thừa lệnh ra đi. Nếu không có mà tự tiện xông vào trọng địa tổ thần giáo ta, lập tức xử trảm." Sau khi kiểm tra lệnh bài, thái độ của vị tôn giả dịu xuống, hắn công nhận tư cách người thừa kế của hai thầy trò và dẫn họ tiến sâu vào bên trong. Tiếp dẫn giả thi triển thuấn di, đưa họ đến gần một dòng sông năm màu mênh mông, tỏa ra sức mạnh thần kỳ. Châu Diện Vương thẳng thốt nhận ra, đây chính là ngũ thải cực quang hồ trong truyền thuyết, vị tôn giả phỉ thương tộc tự hào giải thích. Đúng, đây là ngũ thải cực quang hồ, chính là một trong chí bảo mạnh nhất trong vũ trụ mênh mông. Ngũ thải cực quang hồ chính là chí bảo hộ giáo của tổ thần giáo ta. Cũng tại đây, vị tiếp dẫn giả nhắc đến tinh thần tháp trên chiến trường ngoài tinh vực như một trong những chí bảo mạnh nhất vũ trụ tương đương. Điều này khiến La Phong thầm chấn động vì tinh thần tháp vốn đang nằm trong tay mình. Vừa qua lớp màn cực quang không gây hại cho người có lệnh bài, họ đáp xuống Tử Kinh đảo, nơi cư trú của các người thừa kế. Tại đây, La Phong sững sờ khi nhìn thấy những vòng hào quang quy luật vũ trụ liên tục sinh diệt trên bầu trời. Tiếp dẫn giả nói cho bọn họ biết, tổ thần giáo ta chính là đại thế lực đệ nhất vũ trụ, lấy việc giữ gìn quy luật vận chuyển vũ trụ làm chính. Phàm là đối lập với tổ thần giáo cũng đại biểu cho việc đối lập với quy luật vận chuyển vũ trụ. La Phong và Chân Diện Vương được lệnh kiến tạo cung điện cư trú với quy định nghiêm ngặt, không được rộng quá 1 km và không mang nô lệ linh hồn ra ngoài. Kế đến, cả hai đến sơn mạch cao nhất bái kiến đảo chủ Tử Kinh đảo. Sau 12 ngày chờ đợi tại tiền điện dưới sự giám sát của một tôi tớ nhân loại cấp vũ trụ, thần thú hộ giáo rốt cuộc cũng công nhận La Phong và Chân Diện Vương là người thừa kế Tử Kinh đảo và ban cho hai người quyền hạn tiến vào vinh diệu thế giới. Không lâu sau, cả hai đã đặt chân đến Tử Kinh đảo. Tại đây, La Phong và sư phụ đối mặt với Cưu Phong tôn giả, phách chủ tương đương Thiên Thử cung chủ. Trong làn hắc vụ dày đặc, một sức mạnh vô hình cưỡng ép khống chế ý chí, khiến La Phong phải phô diễn toàn bộ cảm ngộ quy luật dung hợp kim, không gian. Khi thanh âm tầng thứ 3 vang lên trong óc, La Phong mới thoát khỏi ảo cảnh, mồ hôi đầm đìa vì khiếp sợ sức mạnh của tổ thần giáo. Ở bên cạnh, Chân Diện Vương lại nhận được thanh âm tầng thứ 4, ông kích động hô lên: ta cảm giác sắp đột phá rồi." Vậy là Chân Diện Vương lập tức bế quan, hy vọng bước qua ranh giới cuối cùng để trở thành vũ trụ tôn giả. Còn La Phong, sau nửa năm tịnh tu, hắn quyết định tiến vào vùng bảo tàng, nơi có 108 ngọn núi cất giấu những kỷ bảo chân quý nhất của tổ thần giáo. Trong lúc đang cùng Thiên Vũ Vương quan sát, một luồng thần lực đáng sợ đột ngột bổ xuống ngọn núi, đánh bay cả hai. Kẻ gây hấn chính là Bối Sơn tôn giả, tên gia hỏa này luôn ác cảm với nhân loại. Bối Sơn tôn giả kiêu ngạo, ép La Phong phải quỳ xuống bồi tội và tự hủy 50% thần thể. Đối mặt với vũ trụ tôn giả, La Phong không hề sợ hãi, hắn cầm hỏa thần nguyên tinh trên tay, thanh âm lạnh lùng vang lên nói: "Ta bất kính với ngươi à? Thì sao? Người yếu tại sao phải tôn kính cường giả? Là bởi vì người yếu lo rằng cường giả sẽ lấy mạng hắn, đồng thời cũng tỏ vẻ kính nể việc cường giả có thể đạt tới cảnh giới như vậy. Hiển nhiên, ngươi là một tôn giả ngoại tộc nên ta chẳng cần kính nể gì." Giữa lúc không khí đông cứng, một thân ảnh trắng muốt như băng tuyết đột ngột giáng lâm, đó chính là Trục Trùng Vương, sinh mạng đặc thù độc nhất vô nhị với thân thể cao tới 6 vạn km. Trục Trùng Vương lạnh lùng áp chế uy thế của Bối Sơn tôn giả để bảo vệ La Phong, sau đó lên tiếng nói: "Bối Sơn, ta biết ngươi khàn tù nhân loại, nhưng đây là người mới vừa tới, ngươi có cần phải quá phận như vậy không chứ? Ta cũng chỉ muốn nói cho ngươi biết, bắt nạt bất hủ cấp phong vương chúng ta một chút thì thôi, chứ đừng có quá đáng như vậy." Sau khi Bối Sơn tôn giả nhục nhã rút lui, Trục Trùng Vương thu nhỏ thân thể, nhìn La Phong đầy ẩn ý và để lại lời mời kết giao tại vinh diệu thế giới. Tuy nhiên, hành động can trường này đã khiến danh tiếng Đao Hỏa Vương của La Phong bắt đầu lan truyền khắp vùng bảo tàng với tốc độ kinh hồn. Lúc này đây, Thiên Lăng chi chủ cũng đã nhận được tin tức Đao Hỏa Vương có mặt ở vùng bảo tàng. Liệu rằng những ngày tháng tiếp theo của La Phong có thể yên ổn hay không? Ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.